quả. Nho. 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 Chùm nho chín, tươi ngon quá. Kiwi. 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 Bé đã ăn mứt kiwi bao giờ chưa? Ngon lắm nhé. Dưa hấu. Dưa hấu. Dưa hấu. Cây dưa hấu mọc lan trên mặt đất. Dâu tây. Dâu tây. Dâu tây. Bé đã nếm thử dâu tây chưa? Rất ngọt và thơm ngon nhé. Nho. Nho. Kiwi. Kiwi. Dưa hấu. Dưa hấu. Dâu tây. Dâu tây. Gia đình. Vỗ tay. Vỗ tay. Vỗ tay. Cả nhà vỗ tay cổ vũ bé trai. Khóc. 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 Bé có khóc khi bị đau không? Hôn. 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 Ông cười hạnh phúc khi được hai cháu hôn lên má. Chơi. Chơi. Vỗ tay. Vỗ tay. Khóc. Khóc. Hôn. Hôn. Từ có chữ R. Rẻ, rễ, rì, ro, rộ, rơ. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé đã làm được rồi. Dưa hấu. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé đã làm được rồi. Vỗ tay. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé giỏi quá. Dâu tây. Đâu là kiwi? Đúng rồi. Kiwi. Bé hãy chọn ra. Chơi. Ồ, đúng rồi, chơi. Bé hãy chỉ vào. Hôn. Thật tuyệt vời. Hôn. Bé hãy chọn ra. Ra. Bé làm giỏi quá. Bé hãy chỉ vào. Ăn. Ồ, đúng rồi. Giỏi quá. Chúc mừng bé. Bé đã giành được một sticker. Hãy tiếp tục học để sưu tập thêm nhiều sticker nhé.